Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ ngâm hột vịt muối. Thì mình mời các bạn cùng xem cái cách làm hột vịt muối của mình nha. Trứng vịt mặn đều nè, và rất là vừa miệng luôn. Ăn cùng với cơm hoặc là mình ăn cháo thì cũng ngon hết. Thì bây giờ mời các bạn cùng thực hiện với mình. Trứng muối, trứng vịt. Thì trứng này thì mình chọn 10 cái trứng hơi to to thì mình làm cái món trứng muối nó ngon hơn. Cái lòng đỏ nó cũng nhiều nữa. Thì các bạn rửa sạch những cái bụi bặm bám dơ trên cái trứng. Rồi mình chuẩn bị đây là một chén dung muối. Muối thì mình dùng cái loại muối hạt á. Thì mình làm cái món muối á, thì mình dùng muối hạt nó ngon hơn. Và đây á, là rượu trắng. Rượu trắng để mà mình làm cái trứng của mình nó được đỏ. Rồi mình cho hết một chén dung muối vô đây, 300g muối. Và một chén dung muối thì mình dùng 3 chén nước. Nếu các bạn thích mặn hơn thì có thể là tăng lên 400g muối và 800ml nước cũng được. Mình sẽ nấu cho cái phần nước muối này nó tan ra. Các bạn cứ để lửa lớn đi cho nó mau tan. Khi nước muối sôi lên rồi nè, bây giờ nó tan rồi, các bạn tắt bếp, mình để đây cho nó thiệt là nguội thì mình mới dùng được. Và để thử cái nước muối này nó mặn không thì mình cho vài cái hột cơm nguội vô đây. Hột cơm nó nổi lên trên mặt vậy nè là nước muối nó mặn. Rồi bây giờ mình sẽ đi rửa cái phần trứng. Trứng này các bạn rửa qua cái rượu á. Cái rượu trắng này sẽ có tác dụng làm cho cái lòng đỏ của mình nó đỏ đậm hơn và nó có cái độ bóng đẹp hơn. Và nếu không có rượu thì mình bỏ qua cái bước này cũng không sao hết trơn nha các bạn. Chỉ là mình cho nó đẹp hơn thôi. Rửa xong rồi mình sẽ cho qua cái tô hết. Đây cái phần rượu trứng mình rửa rượu xong rồi nè. Bây giờ mình chuẩn bị một cái keo hũ. Thì các bạn nhớ là cái keo hũ này mình phải rửa sạch. Rồi mình đi phơi nắng cho nó khô ráo hoặc là trụng nước sôi để cho nguội. Và mình mới sắp cái trứng vịt vô. Thì nếu như các bạn có thích làm nhiều hơn thì có thể tăng cái công thức của mình lên. Thì mình chia sẻ hôm nay chỉ có một chút thôi. Và cái nước muối này nó phải thiệt là nguội thì mình mới cho vô trong trứng được. Với cái tỷ lệ nước vậy là nó ngập một chút trứng luôn. Thì để cho cái trứng của mình nó chìm xuống, nó không bị nổi lên trên á, thì mình làm thêm một cái bịch nước nè, buộc cho kín. Các bạn nhớ buộc kín, không thôi nó bể, nó chảy vô trứng là hư trứng của mình hết nha. Rồi đậy nắp lại. Mình sẽ để cái trứng này mình để đây khoảng chừng 3 cho đến 4 tuần thì trứng sẽ mặn ngon. Trứng của mình á, mình để được 4 tuần rồi các bạn. Thì nếu như bạn nào thích ăn ít mặn thì có thể là 3 tuần. Và 2 tuần á, thì lòng đỏ nó mới có hơi hơi thôi, nó chưa có mặn. Thì khoảng 3 tuần là sẽ mặn ngon. Mình sẽ lấy cái bọc này ra. Rồi vớt cái trứng ra. Trứng nó mặn thì mình sờ tay vô cảm nhận được là nó đang nó bám cái tay nhớt nhớt á. Rửa cho sạch cái trứng này thì mình chớt ra hết đây một chục luôn. Rồi bây giờ mình sẽ đập nó ra nha các bạn, cho các bạn xem cái lòng đỏ. Thì mình làm cái trứng này á, để mình ăn với cháo nè, hoặc là mình làm cái lòng đỏ để mình làm những cái bánh nướng, bánh trung thu. Thì mùa trung thu cũng sắp đến rồi đó các bạn. Nếu như bây giờ mình chuẩn bị á, thì đến mùa trung thu là mình làm là vừa luôn. Hoặc là mình chuẩn bị để mình ăn hàng ngày, ăn cơm cũng ngon nữa. Trồng đỏ rất là đậm luôn. Nó dính vô. Thì mình tách khoảng 6 trứng thôi. Và mình chừa lại 4 trứng để mình luộc cho các bạn xem khi mà trồng trắng nó ra làm sao ha. Cái trứng này nếu như các bạn đủ mặn rồi á, mình vớt ra mình rửa sạch cho nó ráo nước rồi mình cất vô ngăn mát tủ lạnh thì mình để cả năm luôn, không có hư gì hết á.
Rồi xong rồi mình tách 6 cái trứng nè. Giờ các bạn đem rửa sơ với nước ha, cho nó sạch bớt cái lòng trắng nó bám vô á. Rửa xong rồi nè, các bạn nhìn thấy cái lòng đỏ đẹp ha, nó cam cam và nó bóng bóng. Còn cái lòng trắng trứng này á, các bạn đừng có bỏ, mình cất cho ngăn mát tủ lạnh để mà mình chưng với thịt á, thịt bằm á các bạn, chưng ngon lắm luôn. Cho thịt vô nè, cho nấm rồi vô mình chưng ngon lắm. Rồi bây giờ 4 trứng này mình sẽ cho vô nước mình đi luộc. Luộc để coi cái lòng trắng ha, nó ra làm sao ha. Thì đối với cái trứng này mình luộc 10 phút là chín rồi. Sau 10 phút thì bây giờ trứng nó chín rồi các bạn. Nó sôi nó nhảy tưng tưng ở trong á. Mình để nước nhiều thì nó mau chín hơn ha. Rồi vớt nó ra nè. Trứng vịt rất là to. Rồi bây giờ mình sẽ đi chẻ ra. Trứng vẫn còn hơi nóng. Rồi mình chặt nó luôn nè. Đây, cái lòng đỏ và lòng trắng này các bạn nhìn thấy đẹp ghê ha. Nó cam cam đỏ ao à. Lòng đỏ của mình á, mình để 4 tầng thì nó sẽ có cái nhựa, nó chảy cái nhựa ra. Và lòng trắng thì rất là mặn luôn. Đây nó có nhựa nè. Ăn trứng á, thì mình để cho mặn mặn vậy nè, ăn nó ngon hơn. Và mình làm cái bánh nướng lên nó cũng đẹp nữa. Đây rất là ngon ha. Cái này mình ăn với cháo trắng lá dứa nè, dưa mắm hết sảy luôn á. Nếu ăn với cơm thì cũng được mà nó hơi mặn chút. Còn cái lòng đỏ này thì các bạn để dành mình làm cái bánh nướng, bánh trung thu, bánh nướng rồi nè. Rất là ngon. Rồi mình chúc các bạn có cái món lòng đỏ để mà mình nướng bánh nè, có trứng muối để mình ăn với cháo, ăn cơm. Rất là ngon và đơn giản. Và nếu có yêu thích kênh của mình thì đừng ngần ngại nha các bạn, cứ bấm đăng ký kênh để mình nhận được video mới nhất và miễn phí, hoàn toàn không tốn phí gì hết á. Xin cảm ơn, hẹn gặp lại các bạn video tiếp theo.